kia đi. Rồi hàng bà cũng lý du đúng luôn. Rồi cha mẹ chúc hai con là trăm năm hạnh phúc. Tập sinh ngày vui đôi mình, ngày anh với em cầm tay ta dắt nhau về, họ hàng nhà mình hôm nay vui ghê, có anh có em đôi ta thật đẹp ra mắt hai bên họ hàng, vẫn cưới sau tay vì lập tình nay anh đã có em bên đời, mong duyên đã tới mong sao một đời anh ta luôn luôn phơi phới, yêu nhau bao lâu chờ đợi bao lâu, ngày này cũng đến đưa tay anh rước em về, cao chầu anh sang đưa dâu pháo hoa ngập tràn, chúc mừng đôi ta ai ai cũng hết râm ran, từng nhịp rộn ràng bừng lễ bừng mâm dội vàng, ông bà cô bác người trên sân dưới nào cùng nâng ly chúc mừng. Qua bao nhiêu lâu chuyện tình ta thêm đậm sâu, chẳng cần toàn tin hôm nay anh sẽ rước em về dinh, thương em bao lâu chẳng ngại mưa giông bão tố, hôm nay xin ba má ta được sống bên nhau. 25 tháng 3 tức là ngày rằm tháng tốt, thì bên họ nhà trai cũng có cái lễ đến bên họ nhà gái, trước thì du lên để chúc ông bà tổ tiên, sau đó thì cô bác có 6 mâm, 1 mâm đậu nành, 2 mâm bánh, 1 mâm nước ngọt và 2 mâm trái cây. Thì xin ông đại diện họ nhà gái nhận dùm cái lễ của họ nhà trai của chúng tôi. Chắc chắn cưới trao tay thì lần này anh đã có em bên đời, mong duyên đã tới mong sao một đời tình ta luôn luôn phơi phới, yêu nhau bao lâu chờ đợi bao lâu, ngày này cũng đến đưa tay anh rước em về, cao chầu anh sang đưa dâu pháo hoa ngập tràn, chúc mừng đời ta ai ai cũng hết râm ran, từng nhịp rộn ràng bừng lễ bừng mâm dội vàng, ông bà cô bác lại trên sân dưới nào cùng nâng ly chúc mừng. Vẹn nhạc sập sinh chúc cho ngày vui đôi mình, thanh niên trong xóm đến chơi chúc cho ngày cô dâu mới, vẹn nhạc sập sinh chúc cho ngày vui đôi mình, đưa tay đây anh nắm, anh sẽ dắt em đi đến cuối đời. Đầu anh sang đưa dâu pháo hoa ngập tràn, chúc mừng đôi ta ai ai cũng hết là râm ran, từng nhịp rộn ràng bừng lễ bừng mâm dội vàng, ông bà cô bác lên trên sân dưới nào cùng nâng ly chúc mừng. Ông đại diện phép đại diện để cho cháu nó bước vào trong để nó hộp ảnh dẫn cô dâu ra để làm lễ ông bà cho họ nhà trai.
và thì cũng nhờ ông đại diện hướng dẫn dùng để ông bà cho hai cháu nó mời rồi. Rồi dịnh à, đi chú vô để nhìn qua nè. Nhận đủ bên đây rồi nhìn qua này thôi, nhìn qua nè ngoại ơi, chị Vĩnh nó nhìn qua nè, cứ để cứ vô nhìn qua luôn đi chị, anh chị nhìn qua nè, chúc cho hai con trăm năm hạnh phúc. Rồi anh chị bưng rượu rồi, nhìn qua đây cứ vô nhìn đây luôn đi. Chú. Rồi hai ba cũng lý du đúng luôn. Rồi cha mẹ chúc hai con trong năm hạnh phúc. Sẵn có nói tôi nói luôn để đúng không? Ba. Trời ơi, nhìn qua đây nè tử. Rồi uống nè. Chúc hai đứa trong năm hạnh phúc nè. Vô. Rồi hai em cũng ly luôn. Cũng ly. Hai tay kia mình bắt tay luôn. Vô để nhìn ra nè. Uống xong mới buông tay cái hàng rồi bắt tay gạt gạt nè. Uống. Rồi. Rồi gạt gạt cái tay mới buông ra, gạt gạt cái. Rồi, đẹp không? Rồi mời hai bà xuôi đứng lên luôn ha. Mời hai xuôi đứng lên luôn. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly. Để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. 1, 2, 3, yo. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly. Để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thơ. Rước dâu hay mà đưa dâu thì chuẩn bị để mình hát lại đi. Một xã chúng con viên chúng con thành những chiến sĩ theo Chúa Kitô thành nhân chứng bằng lòng gửi trong ngài soi sáng và liên lạc hầu mong được xứng đáng với danh hiệu đền thánh Chúa cao hoàng, xin ngôi ba thiên Chúa ngự xuống trên chúng con, nhân hầu xa chúng con đi con thành những chiến sĩ theo Chúa Kitô thành những chứng được trời cho muôn người trong khắp nhân. Mẹ ơi, đời con dõi bước theo mẹ, lòng con quyết noi gương mẹ, xin mẹ ôm hai tiếng xin vâng. Xin vâng, mẹ con hai tiếng.
tiếng xin vâng. Hôm qua hôm nay và ngày mai xin vâng. Mẹ con lại tiếng xin vâng. Hôm nay tương lai và suốt đời. Xin mẹ chúc phúc. Giờ xin mẹ gìn giữ sống suốt cuộc đời. Tình nghĩa mẹ chồng. Hôm nay xin mẹ chúc lành cho họ nhà trai nhà gái trên đường đi được thuận lợi bình an. Giờ lành đã tới tất cả sức hát qua đàn gái rước dâu. Sáng sớm là nghe trống chiêng tưng bừng từ làng trên xóm dưới rền rang. Nào xuồng ghe cho tới mai cài cùng về đây đi đón cô dâu. Tuy đúng là hai xóm chung một nhà từ bà mai cho tới thông gia. Dù càng sai cho ấm thêm cái tình này, họ hàng xa cũng quá ra một nhà ta. Buồn cao đưa lối duyên quê nắng mưa ngọt bùi. Vườn xanh có em chăm bóng, ruộng sâu có anh đừng lo. Vô một ly nhà gái nè, thêm một ly nhà trai nè. Năm nay mừng duyên đôi lứa, năm sau đón con đầu lòng. Nhà ai có anh rể quý, thêm dâu hiền xứng đôi làm sao. Đám cưới miền quê có chi cho rườm rà, này bồn bông mình đem cái thuyền hoa. Rập thì cây trái sen lá dừa, một ngày vui gái trai cùng say. Yo! Tôi là dân miền Tây nha, vui thì đâu có say nè. Năm bảy ly như vậy thì đâu có gì mà tôi phải ngán.